Gia đình ba người ngồi cạnh nhau trên một chiếc xe, được khen ngợi vì vẻ ngoài trang nghiêm. Các phương tiện truyền thông đã công bố hình ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh dùng bữa tối cùng con trai 5 tuổi. Đây là lần đầu tiên cặp đôi xuất hiện cùng nhau kể từ khi ly hôn. Điều đáng nói là đây là lần đầu tiên gia đình ba người này được chụp ảnh cùng nhau kể từ khi con trai họ chào đời, một cảnh tượng thực sự hiếm có. Ngày hôm đó, Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai Tường Tường cùng nhau bước ra khỏi nhà hàng. Nhìn vào video, Phùng Thiệu Phong ngoái lại nhìn như thể lo lắng Triệu Lệ Dĩnh có đuổi kịp hay không. Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai suốt chặng đường, anh đeo ba lô, dáng người mảnh khảnh, trông rất trẻ, rõ ràng là rất biết chăm sóc bản thân. Mặc chiếc áo sơ mi kẻ caro, dài đến eo bố, chắc hẳn cậu bé rất đẹp trai. Cả nhà ba người đi đến xe đưa đón trẻ em, tất cả đều ngồi ở hàng ghế sau. Đáng nói là Phùng Thiệu Phong vốn dẫn con trai đi trước, nhưng anh lại để con trai và Triệu Lệ Dĩnh lên xe trước, tạo điều kiện cho hai mẹ con có nhiều thời gian bên nhau hơn. Lần này, người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh khá lý trí, không công kích Phùng Thiệu Phong trong phần bình luận. Họ khen ngợi tình cảm của hai người ổn định, không gây chia rẽ nhau trong thời gian ly hôn.